Đêm khuya thanh vắng, chàng trai trẻ này mò tới nhà tổng tài tập đoàn công nghệ tìm một thứ gì đó. Vì biết tổng tài đang mải lấy lòng bố mẹ vợ nên chàng trai trẻ đã mò tới tận đây để ăn cắp bản hợp đồng tình yêu của anh. Sau khi có được bản hợp đồng trong tay, hắn lập tức gọi điện uy hiếp cô người yêu bé nhỏ của tổng tài. Để đối phương tin mình, chàng trai trẻ còn gửi cho người yêu của tổng tài ảnh chụp bản hợp đồng. Sau đó hắn uy hiếp cô nhất định phải tới nơi đã hẹn để gặp mình. Nếu không hắn sẽ công bố chuyện hai người hẹn hò giả trên khắp các phương tiện truyền thông. Vì không muốn anh người yêu của mình bị ảnh hưởng nên cô nàng đã chọn cách tự mình tới đó. Tới nơi cô ngỡ ngàng ngơ ngác bật ngửa khi thấy đối phương lại là nam thần trong mơ của mình. Sau khi biết sự thật, cô người yêu bé nhỏ của tổng tài ngơ cả người. Cô từng bước lùi về phía sau trong hoảng sợ. Liệu chuyện gì sẽ xảy ra với cô gái ngây thơ này? Liệu tổng tài có kịp thời tới cứu người mình yêu hay không? Cô gái số nhỏ này vừa xuống máy bay còn đang nói chuyện điện thoại với mẫu hậu đại nhân thì vô tình va phải một người đàn ông. Chiếc điện thoại của cô cũng theo đó mà làm một vòng cung đẹp mắt rồi đáp xuống mặt đất. Cô gái hốt hoảng vội vàng nhặt điện thoại lên thì thấy màn hình đã sọc xanh sọc đỏ. Thấy dế yêu của mình bị hỏng, cô gái tức giận đuổi theo đối phương mà bắt đền. Người đàn ông va phải cô gái tên Thẩm Quân Nghiêu, tổng giám đốc tập đoàn khoa học kỹ thuật San. Lúc này Thẩm Quân Nghiêu đang bị một toán phóng viên bâu xung quanh như ruồi trâu xô xé bãi CIT. Biết bản thân không có khả năng chen vào đám đông, Hạ Mạt hét lớn: "Thẩm Quân Nghiêu, anh còn không mau đứng lại cho tôi!" Thấy Hạ Mạt tức phát điên, phóng viên cũng biết thân biết phận mà nhường đường dẹp lối cho cô. Ai mà có ngờ một phóng viên vô lương tâm nỡ lòng ngáng chân khiến Hạ Mạt vấp ngã giữa dòng đời. Thế nhưng ngã đâu không ngã, Hạ Mạt lại ngã vào lòng Thẩm Quân Nghiêu. Thấy cảnh hay, phóng viên nhanh tay chụp ảnh lia lịa. Để tránh ồn ào không đáng có, Thẩm Quân Nghiêu vội vàng mang theo Hạ Mạt rời đi. Khi đã yên vị trên xe, Thẩm Quân Nghiêu đưa Hạ Mạt một tấm danh thiếp quyền lực. Anh hứa anh sẽ đền điện thoại cho cô. Mãi cho tới khi đặt chân tới cửa nhà bạn thân, Hạ Mạt mới nhận ra bản thân đã quên hành lý ở sân bay. Hạ Mạt hốt hoảng cùng cô bạn thân đường quay lại sân bay tìm kiếm đồ đạc. Bên này Thẩm Quân Nghiêu cũng đang nhức cái óc với tin bắt quái liên quan đến công ty, đặc biệt là scandal giữa anh và Hạ Mạt. Không nghĩ nhiều, Thẩm Quân Nghiêu lập tức gửi thư cảnh báo cho tất cả những ai tung tin đồn thất thiệt. Thế nhưng sau khi phân tích dữ liệu, trợ lý thông minh Danica lại đưa ra một phương án khác. Danica cho rằng Thẩm Quân Nghiêu nên tìm cô gái va phải anh rồi nhờ cô ấy ra mặt thanh minh. Đây mới là phương án tốt nhất dành cho Thẩm Quân Nghiêu. Thấy cũng khá hợp xử lý, Thẩm Quân Nghiêu lập tức tới sân bay lấy đi vali hành lý của Hạ Mạt. Đúng lúc này Hạ Mạt cùng cô bạn thân cũng đã kịp thời tới sân bay. Tận mắt cô đã chứng kiến cảnh tượng khó hiểu này. Hết cách, Hạ Mạt chỉ có thể về căn nhà bố mẹ mình đã cho thuê để thương lượng với người thuê nhà. Mặc dù chưa hết hợp đồng nhưng Hạ Mạt muốn lấy lại nhà sớm hơn một chút. Thế nhưng Hạ Mạt có nằm mơ cũng không ngờ người thuê nhà mà cô sắp gặp lại chính là Thẩm Quân Nghiêu. Thấy người đứng trước mặt mình lải nhải là Hạ Mạt, Thẩm Quân Nghiêu lập tức đóng sầm cửa lại. Đường vội vàng đứng ra giải quyết thay Hạ Mạt. Cô lịch sự gõ cửa một lần nữa. Lúc này ông cãnh Thẩm Quân Nghiêu mới để hai cô nàng vào nhà nói chuyện. Thế nhưng Thẩm Quân Nghiêu chỉ muốn nói chuyện riêng với Hạ Mạt. Đường đành phải tránh mặt đi chỗ khác để hai người nói chuyện. Thẩm Quân Nghiêu trực tiếp lấy ra một chiếc điện thoại mới đền cho Hạ Mạt. Anh cũng đồng ý kết thúc hợp đồng thuê nhà trước thời hạn, nhưng làm gì có miếng ngon nào là miễn phí. Đổi lại Hạ Mạt cần phải đăng bài thanh minh rằng giữa dòng người tấp nập hai người chỉ vô tình va phải nhau mà thôi. Nghe xong Hạ Mạt lập tức phản đối rối rít. Cô không muốn bị phóng viên bu xung quanh hỏi thăm hết lần này đến lần khác. Nếu Hạ Mạt không thể làm thì Thẩm Quân Nghiêu cũng có những điều kiện chấm dứt hợp đồng thuê nhà khắt khe hơn. Chi phí tân trang lại nhà cửa hết 6 triệu tệ, chi phí tháo dỡ và lắp đặt thiết bị hết 25 triệu tệ. Nghe đến đây Hạ Mạt sợ xanh mắt. Thấy bản thân không có khả năng bồi thường khoản phí khổng lồ kia, Hạ Mạt bắt đầu rung rinh một chút. Chớ trêu thay, cảnh tượng hai người nói chuyện riêng với nhau đã bị flycam chụp lén. Tin tức này ngay lập tức được đăng lên mạng xã hội. Thiên hạ đồn rằng Thẩm Quân Nghiêu muốn trả phí chia tay cho Hạ Mạt. Chuyện đã đến nước này thì Hạ Mạt có đăng cả trăm bài thanh minh cũng không thể cứu vãn danh tiếng của tập đoàn San. Danica cho rằng phương pháp tối ưu nhất hiện tại là Thẩm Quân Nghiêu và Hạ Mạt xác nhận tin đồn hẹn hò. Đương nhiên hai người nhất định không được chia tay trước khi dư luận lắng xuống. Sau khi nghe xong, Thẩm Quân Nghiêu lập tức soạn thảo hợp đồng tình yêu gửi cho Hạ Mạt. Thẩm Quân Nghiêu nói rằng hai người chỉ cần duy trì mối quan hệ này trong vòng 3 tháng. Anh nhấn mạnh hai người chỉ là người yêu trên danh nghĩa, vì vậy cả hai không được có những hành động vượt quá giới hạn. Sau khi gọi điện hỏi ý kiến từ hội đồng quản trị mang tên Đường, Hạ Mạt quyết định xuống bút ký hợp đồng. Thế nhưng trong thời gian này Thẩm Quân Nghiêu phải chuyển ra ngoài ở. Tối đó Hạ Mạt vui vẻ gọi điện khoe với mẹ về căn nhà mới thu hồi được. Nhưng khi Hạ Mạt đang đi thang máy xuống tầng B4 thì thang máy đột nhiên gặp sự cố. Hạ Mạt cũng bị nhốt lại ở bên trong. Thẩm Quân Nghiêu đang tắm rửa sạch sẽ thì nhận được báo động thông minh từ Danica. Nhận được tin báo Hạ Mạt đang cố gắng đột nhập vào tầng B4, Thẩm Quân Nghiêu tức tốc lái xe tới đó. Bên này Hạ Mạt chật vật một hồi mới mở được cửa thang máy. Cô vô tình phát hiện bên trong có cả một thế giới công nghệ. Thấy nút trên bảng điều khiển, Hạ Mạt nghĩ rằng đây là lối thoát duy nhất. Thế nhưng vừa mới nhấn nút nhớ còn chưa kịp chạm giấc mơ, Hạ Mạt đã bị cảnh tượng trước mắt dọa hết hồn hết vía. Trước mắt cô là một người đàn ông bị nhốt trong lồng kính. Hạ Mạt nhất thời sợ hãi mà không hề hay biết rằng đây là T9, dự án cốt lõi của tập đoàn San. Đúng lúc này Thẩm Quân Nghiêu tức giận bước tới. Anh lớn tiếng mắng cô có lớn mà không có giữ lời. Đã thỏa thuận là không được đi lung tung mà Hạ Mạt vẫn chạy long nhong khắp nơi. Hạ Mạt sợ hãi cầu xin Thẩm Quân Nghiêu tha thứ cho mình nhưng anh thẳng thừng từ chối. Mang theo khao khát trốn thoát trong mình, Hạ Mạt cầm thanh kim loại đánh Thẩm Quân Nghiêu ngã sõng xoài dưới đất. Lúc này người cầu xin sự tha thứ lại là Thẩm Quân Nghiêu. Thế nhưng tất cả chỉ là suy nghĩ mơ mộng của Hạ Mạt.
Trên thực tế cô vừa vung thanh kim loại lên còn chưa kịp đánh anh thì nó đã biến thành chiếc vòng khóa chặt tay cô. Thẩm Quân Nghiêu tức giận nắm chặt tay Hạ Mạt rồi ra lệnh cho Danica đóng cửa nhốt người. Thứ cảm giác duy nhất Hạ Mạt cảm nhận được lúc này chính là sợ hãi. Cô cố gắng tháo chiếc vòng trên tay nhưng không thể. Đúng lúc này Đường Đường nhắn tin hỏi thăm tình hình của Hạ Mạt khi ở nhà mới. Thấy phao cứu sinh xuất hiện, Hạ Mạt lập tức gọi điện cầu cứu Đường Đường. Cô nhờ cô bạn thân nhanh chóng báo với cảnh sát rằng cô đã bị bắt cóc. Ai mà có ngờ Thẩm Quân Nghiêu cũng nghe được cuộc điện thoại này. Thẩm Quân Nghiêu lập tức đe dọa Hạ Mạt không được ăn nói xà lơ. Hóa ra Danica đã sắp xếp mọi chuyện để Hạ Mạt không thể tiết lộ bí mật về người máy T9. Thấy không thể gọi điện thoại cầu cứu, Hạ Mạt lại đổi sang phương pháp nhắn tin. Thế nhưng chỉ cần tin nhắn có những từ ngữ nhạy cảm như cầu cứu này nọ thì sẽ không gửi được. Hết cách, Hạ Mạt đành lên mạng tra cứu cái kết của người bị bắt cóc. Danica cũng báo cho Thẩm Quân Nghiêu biết nhịp tim của Hạ Mạt hiện đang ở ngưỡng đỉnh điểm. Nếu để Hạ Mạt cảm thấy lo lắng trong thời gian quá dài sẽ khiến cô tổn thương tinh thần. Thế nhưng sau khi phân tích dữ liệu, Danica cảm thấy xác suất để Thẩm Quân Nghiêu thuyết phục Hạ Mạt rằng anh không phải người xấu là vô cùng thấp. Nghe xong, Thẩm Quân Nghiêu đành đem tập tài liệu về người máy T9 đặt trước cửa phòng Hạ Mạt. Nằm trong phòng chán đến phát ngán, Hạ Mạt đành lôi ghi chú ra đọc. Lúc này cô mới nhớ ra bản thân cần đến trạm C để phỏng vấn. Hạ Mạt tức tốc bật dậy trang điểm lên đồ. Thế nhưng trước khi ra ngoài, Hạ Mạt đột nhiên nhớ tới lời dặn dò của Thẩm Quân Nghiêu. Cô đành phải gọi điện thoại kêu anh thả tự do cho mình. Sau khi biết tin Hạ Mạt sắp tới trạm C phỏng vấn, Thẩm Quân Nghiêu bỗng nghĩ ra một ý tưởng độc đáo. Thẩm Quân Nghiêu không những đồng ý thả Hạ Mạt mà còn đích thân chở cô đi phỏng vấn. Thấy Hạ Mạt không biết thắt dây an toàn, Thẩm Quân Nghiêu đành phải giúp cô. Cảnh tượng dễ gây hiểu lầm này vô tình bị phóng viên chụp lại. Thế nhưng Hạ Mạt nào có ngờ trạm C nơi sản xuất ra những video ngắn chất con nhà bà Lượng cũng là sản nghiệp của gia đình Thẩm Quân Nghiêu. Khi Hạ Mạt phỏng vấn, Thẩm Quân Nghiêu ung dung ngồi ở phòng bên cạnh quan sát tất cả. Thấy Hạ Mạt nói mình biết làm video automat, Thẩm Quân Nghiêu liền kêu người phỏng vấn yêu cầu Hạ Mạt nhảy một đoạn. Nghe xong, Hạ Mạt không có nhảy mà chỉ đem đoạn video automat mình từng chỉnh sửa đưa cho người phỏng vấn xem. Sau khi xem xong, người phỏng vấn nói mình cần ra ngoài để thương lượng với cấp trên. Hạ Mạt cảm thấy không hài lòng với sự căng thẳng quá độ của bản thân. Cô mạnh dạn nhảy một bài thể dục dụng cụ nhằm cổ vũ chính mình. Có nằm mơ Hạ Mạt cũng sẽ không ngờ Thẩm Quân Nghiêu đã ghi lại đoạn video này. Sau khi phỏng vấn, Hạ Mạt vui mừng ra ngoài thông báo với Thẩm Quân Nghiêu rằng mình đã được nhận. Để chúc mừng Hạ Mạt, Thẩm Quân Nghiêu chủ động mời cô đi ăn. Nhưng khi nhìn thực đơn, Hạ Mạt lại không biết nên gọi cái gì. Lúc này Thẩm Quân Nghiêu nói chuyện với Bồi Bàn bằng tiếng Pháp. Hạ Mạt nhầm tưởng là anh đang gọi món liền vội vàng ngăn anh lại. Ai mà có ngờ Bồi Bàn lại nói Thẩm Quân Nghiêu không có gọi đồ ăn, anh chỉ có rằng một lát nữa sẽ có khách tới mà thôi. Hạ Mạt nghe xong vô cùng xấu hổ. Cô vội vàng chạy đến nhà vệ sinh gọi điện thoại cho Đường Đường nhờ cô bạn thân dạy vài câu tiếng Pháp cơ bản. Nhưng điều khiến cô không ngờ chính là khách mời của Thẩm Quân Nghiêu chính là Đường Đường và bạn. Hơn nữa hôm nay cô cũng chỉ là công cụ để anh thể hiện tình cảm trước mặt khách mời mà thôi. Sau bữa ăn, khi đã tiễn khách hàng ra về, Thẩm Quân Nghiêu lập tức buông đôi bàn tay đang nắm chặt. Sau đó Thẩm Quân Nghiêu lấy lý do mình uống rượu để không lái xe. Anh nhất quyết muốn cô lái xe, không chịu gọi lái xe hộ. Mà Hạ Mạt vì không có bằng lái nên không biết phải làm sao. Hạ Mạt hỏi Thẩm Quân Nghiêu có chắc chắn rằng muốn cô lái hay không. Ai ngờ Thẩm Quân Nghiêu vẫn kiên quyết với ý kiến của mình. Hai người vừa đi một đoạn lại gặp Đường Đường. Thấy còn trống chỗ, Đường Đường muốn đi chung xe với hai người. Chẳng bao lâu sau, ba người đã được trải nghiệm cảm giác ngồi trên xe lắc đúng nghĩa. Không những vậy, suýt chút nữa Hạ Mạt đã lái xe chở cả ba đến thẳng nhà xác. Cũng may mà Thẩm Quân Nghiêu kịp thời đạp phanh xe mới có thể cứu vãn tình hình. Bởi lắc lư trên xe quá nhiều mà Hạ Mạt bị say xe. Thẩm Quân Nghiêu chu đáo xuống xe đưa cho cô một chai nước. Anh cũng không dám để Hạ Mạt lái xe thêm một giây một phút nào nữa. Vì vậy anh đã gọi trợ lý Tần Tương đến đón cả ba. Sau khi nói chuyện với Đường Đường, Hạ Mạt mới biết Thẩm Quân Nghiêu là một siêu cấp phú nhị đại. Trạm C mà cô vừa mới phỏng vấn cũng là của nhà anh ta. Hạ Mạt đột nhiên hiểu ra vấn đề. Lúc này Danica nói cho Thẩm Quân Nghiêu biết tin hiện tại trên mạng đã xuất hiện scandal mới của anh và Hạ Mạt. Lần này nội dung là Hạ Mạt đã có phản ứng nôn nghén. Hạ Mạt cũng nhìn thấy tin đồn thất thiệt của chính bản thân mình. Cô cho rằng đây chính là âm mưu của Thẩm Quân Nghiêu. Hạ Mạt nổi giận đùng đùng tìm đối phương đòi một lời giải thích. Ai mà có ngờ Hạ Mạt lại đâm thẳng vào lồng ngực Thẩm Quân Nghiêu. Hạ Mạt lớn tiếng chất vấn Thẩm Quân Nghiêu. Rõ ràng cô đã hứa không tiết lộ chuyện người máy rồi mà sao anh còn phải làm khó cô như vậy? Thấy Hạ Mạt vu khống cho mình, Thẩm Quân Nghiêu bảo cô lấy ra chứng cứ. Hạ Mạt nói mặc dù cô không có chứng cứ nhưng ít nhất cô có trái tim. Câu nói này của Hạ Mạt nhất thời khiến Thẩm Quân Nghiêu rơi vào trong hồi ức đau thương. Khi còn nhỏ anh cùng em trai đi chơi, kết quả em trai lại bị chôn vùi trong biển lửa. Bố đem toàn bộ trách nhiệm đổ lên đầu Thẩm Quân Nghiêu. Thế nhưng mẹ lại bênh anh mà yêu cầu chồng lấy ra chứng cứ. Bố nói ông không có chứng cứ nhưng ông có trái tim. Nghĩ đến đây, Thẩm Quân Nghiêu đột nhiên đưa ra một quyết định trọng đại. Anh sẽ khởi động người máy T9 Tinh Quang trước thời hạn. Tinh Quang được thiết kế dựa trên nguyên mẫu của em trai anh. Sau đó Thẩm Quân Nghiêu tự tay mặc quần áo cho Tinh Quang. Sau khi dặn dò để Tinh Quang làm quen với hoàn cảnh sống mới, Thẩm Quân Nghiêu mới rời đi. Trong khi đó Hạ Mạt thấy một tin tức đính chính. Lúc này cô mới biết scandal của hai người đều là do nhà báo vô lương tâm viết bừa bãi để giành được lưu lượng truy cập. Biết mình đã hiểu lầm Thẩm Quân Nghiêu, Hạ Mạt gọt một quả táo chuẩn bị xin lỗi. Thế nhưng Thẩm Quân Nghiêu lại không nhận quả táo của cô. Thay vào đó anh đề nghị hủy bỏ hợp đồng tình nhân của hai người. Thẩm Quân Nghiêu cũng yêu cầu Hạ Mạt phải chuyển đi trong ngày mai. Hạ Mạt vốn tưởng rằng Thẩm Quân Nghiêu là một ông chủ lớn nên sẽ không quá nhỏ mọn. Không ngờ anh trực tiếp ném hợp đồng lại rồi rời đi.
Lạnh lùng là vậy nhưng khi về phòng Thẩm Quân Nghiêu lại mở video của Hạ Mạt ra xem. Trên mặt Thẩm Quân Nghiêu bất giác nở nụ cười. Bên này Hạ Mạt đang rửa tay đột nhiên phát hiện một người đàn ông lạ đang đứng ở cửa. Thẩm Quân Nghiêu ra ngoài vừa lúc đụng phải Hạ Mạt đang hoảng hốt chạy xuống lầu. Hạ Mạt nhào vào người anh khiến anh ngã xuống đất. Sức nặng của hai người trực tiếp làm vỡ chậu hoa. Hạ Mạt giải thích bởi vì vừa rồi cô đã nhìn thấy một người đàn ông nên mới hoảng hốt như thế. Lúc này Tinh Quang từ từ bước xuống. Sau khi giải thích Hạ Mạt mới biết Tinh Quang chính là người máy T9 kia. Sau khi Thẩm Quân Nghiêu rời đi Hạ Mạt phát hiện vết máu trên chậu hoa. Hạ Mạt dịu dàng băng bó cho Thẩm Quân Nghiêu. Một cảm xúc khác thường nảy sinh trong tim họ. Khung cảnh lần đầu gặp nhau hiện lên trong đầu cả hai. Đột nhiên lúc này điện thoại của Thẩm Quân Nghiêu vang lên. Hạ Mạt quay đầu nhìn thấy nhất thời giận tím mặt. Trên màn hình chính là video cô nhảy ở trạm C. Cô lập tức xông lên muốn xóa video đi, cho đến khi Tinh Quang xuất hiện hai người mới dừng lại. Hôm sau là ngày làm việc đầu tiên của Hạ Mạt. Vừa đến quản lý đã sắp xếp một đống công việc cho cô. Dường như quản lý đang cố ý gây khó dễ cho Hạ Mạt. Cô ta yêu cầu Hạ Mạt mỗi sáng phải đến công ty sớm nửa tiếng để thu thập tiến độ dự án của tất cả nhân viên. Nếu đồng nghiệp cần giúp đỡ thì cô phải bỏ hết công việc của mình mà xuống giúp ngay. Tuy nhiên công việc của cô cũng không được chậm trễ, nhưng khi Đường Đường gửi tin nhắn hỏi thăm Hạ Mạt vẫn nói dù rất mệt nhưng cô rất vui. Sau đó Hạ Mạt nhờ Đường Đường giúp mình đến nhà lấy hành lý. Tối nay cô sẽ ở lại nhà Đường Đường. Đường Đường vừa nghe liền biết Hạ Mạt và Thẩm Quân Nghiêu vẫn còn đang chiến tranh lạnh, vì vậy dứt khoát đồng ý. Bên này Thẩm Quân Nghiêu dẫn Tinh Quang về nhà thăm ông nội. Anh quyết định để Tinh Quang ở lại chăm sóc mẹ mình. Nhân lúc Thẩm Quân Nghiêu đi nghe điện thoại, Tinh Quang phân tích được tâm trạng của anh đang rất kém. Ông nội đoán Thẩm Quân Nghiêu và bạn gái đang cãi nhau cho nên nhờ Tinh Quang sau này trợ giúp anh nhiều hơn. Sau khi nghe điện thoại, Thẩm Quân Nghiêu vội chào ông nội rồi chạy tới công ty họp gấp. Trong cuộc họp, nhân viên đề cập đến kế hoạch quảng bá người máy T5. Nhân viên đề xuất nên đăng video automat bởi làm như vậy sẽ có nhiều người trẻ biết đến hơn. Họ sẽ đạt được hiệu quả quảng cáo người truyền người. Điều này khiến Thẩm Quân Nghiêu nhớ tới điệu nhảy của Hạ Mạt. Anh bất giác mỉm cười đồng ý thông qua phương án này. Lúc này nam thần của Phong Lâm Hành được mời đến trạm C ký hợp đồng quay video. Là một fan hâm mộ của Lâm Hành, Hạ Mạt cũng rất hưng phấn như các đồng nghiệp nữ khác. Cô vội vã đến tìm anh để xin chữ ký. Hạ Mạt xếp hàng hồi lâu mãi mới đến lượt. Kết quả lại bị người phía sau đẩy một cái ngã ra đất. Cảnh tượng tuy rằng có chút lúng túng nhưng cũng khiến Lâm Hành chú ý tới cô. Lâm Hành nhận ra mình đã từng gặp Hạ Mạt ở triển lãm Hán phục. Vì vậy khi đàm phán hợp tác với Trình tổng, Lâm Hành cố ý đề nghị để Hạ Mạt chịu trách nhiệm về việc quay video của mình. Khi nhận được thông báo, Hạ Mạt vô cùng vui mừng. Cô tự tin đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Các đồng nghiệp khác thấy vậy thì vô cùng ghen tị, không biết cô có vận may thần tiên gì vậy. Bọn họ cảm thấy lần này Hạ Mạt nhất định phải khao một chầu mới được. Hạ Mạt liền xuống bên dưới mua cà phê về mời mọi người. Không ngờ tại đây cô lại gặp được Lâm Hành. Khi hai người đang vui vẻ nói chuyện, Thẩm Quân Nghiêu đột nhiên đi tới, nhìn thấy bình giấm lâu năm trong lòng anh cứ thế vỡ toang. Anh đi tới hỏi Hạ Mạt đối phương là ai. Sau khi biết là thần tượng của cô, trong lòng anh vẫn rất không thoải mái. Nói xong, Thẩm Quân Nghiêu liền cầm lấy cà phê trên tay Hạ Mạt đi vào trong. Thấy Thẩm Quân Nghiêu xuất hiện, tất cả các cô gái trong công ty đều rất phấn khích. Lúc này quản lý vội vàng tới lấy lòng Thẩm Quân Nghiêu. Mọi người trong công ty đều biết quản lý thích Thẩm Quân Nghiêu cho nên mới làm khó Hạ Mạt như vậy. Khi Thẩm Quân Nghiêu hỏi ai sẽ chế tác video automat, quản lý không chút do dự giao cho Hạ Mạt. Điều này khiến Hạ Mạt cảm thấy rất khó khăn, bởi vì cô vừa được giao nhiệm vụ chịu trách nhiệm việc quay video của Lâm Hành. Cô sợ cô lo không kịp mọi chuyện. Kết quả quản lý lại yêu cầu cô giao việc quay phim cho người khác. Thấy Hạ Mạt có vẻ không vui, Thẩm Quân Nghiêu quyết đoán đứng ra che chở cho cô. Sau khi tan làm, Đường Đường đưa Hạ Mạt đến biệt thự của họ hàng. Khi hai người đang cùng nhau ăn uống rất vui vẻ, lại đột nhiên ngửi thấy mùi khét. Hạ Mạt phát hiện nhà bếp dường như đang bốc cháy, vì vậy vội vàng chạy vào dập lửa. Tuy nhiên ngọn lửa quá lớn khiến họ bị mắc kẹt bên trong. Ngay khi Hạ Mạt và Đường Đường chuẩn bị chạy ra ngoài, một tấm ván đang cháy đột nhiên rơi xuống. Kết quả chỉ có Đường Đường thoát ra, còn Hạ Mạt bị nhốt trong đó. Cũng may Tinh Quang đã nhận được số liệu từ vòng tay của Hạ Mạt mới biết nhịp tim của cô cực kỳ bất thường. Vì thế Tinh Quang không chút do dự chạy ra ngoài. Thẩm Quân Nghiêu cũng vội vàng chạy theo sau. Bọn họ căn cứ vào vị trí của vòng đeo tay nhanh chóng chạy đến giải cứu. Biết được Hạ Mạt còn bị nhốt bên trong, Tinh Quang không chút do dự chạy vào cứu người. Mà Thẩm Quân Nghiêu lại rơi vào hồi ức đau khổ kia. Khi còn nhỏ, em trai anh cũng bị mắc kẹt trong lửa lớn. Lúc đó vì quá nhút nhát cho nên anh đã sợ hãi chạy trốn. Kể từ đó nó đã trở thành ký ức đau đớn nhất của anh. Hiện tại vì để không lặp lại nuối tiếc, Thẩm Quân Nghiêu cầm lấy một thùng nước đổ lên người mình. Tiếp theo anh không chút do dự lao vào biển lửa cứu Hạ Mạt. Thế nhưng do mắc kẹt quá lâu, Hạ Mạt thiếu oxy lên não nên rơi vào trạng thái hôn mê sâu. Tinh Quang vốn định lấy thanh oxy của mình cho Hạ Mạt nhưng cô lại không có quyền hạn. Cách duy nhất chính là để Tinh Quang nhận cô làm chủ nhân. Lúc này mới khiến cô hóa nguy thành an, thành công tránh thoát một kiếp nạn. Sau khi tới bệnh viện, bác sĩ bảo Hạ Mạt cũng không có gì đáng ngại, chỉ cần nhập viện để theo dõi một ngày. Sau khi trở về nhà, Thẩm Quân Nghiêu muốn thay đổi chương trình nhận diện chủ nhân của Tinh Quang. Thế nhưng Danica nói không thể thay đổi trừ khi khôi phục lại cài đặt ban đầu. Như vậy Tinh Quang cũng sẽ quên hết mọi chuyện từ khi xuất xưởng. Nghe vậy Thẩm Quân Nghiêu rất do dự. Cuối cùng anh quyết định không thay đổi nữa. Hôm sau Hạ Mạt tỉnh lại biết được là Thẩm Quân Nghiêu đã cứu mình, cô liền muốn gọi điện cảm ơn. Nhưng cô lại lúng túng nhớ tới lúc trước cãi nhau cô đã xóa số của anh. Nhìn đồng hồ trên điện thoại, Hạ Mạt phát hiện mình sắp muộn làm. Cô vội vàng đi thay đồ rồi làm thủ tục xuất viện. Ngay khi cô đang xếp hàng để xuất viện, Thẩm Quân Nghiêu và Tinh Quang lại đến thăm cô.
Sau khi trải qua sự việc ngày hôm qua, Thẩm Quân Nghiêu phát hiện mình thích Hạ Mạt. Anh không muốn cô chuyển đi nhưng lại ngại nói ra miệng. Vì vậy lấy cớ Tinh Quang rất thích cô để thuyết phục cô chuyển về nhà ở. Hạ Mạt nghĩ đến ngày hôm qua Thẩm Quân Nghiêu không chút do dự xông vào cứu mình cho nên lập tức đồng ý, đồng thời cũng cảm ơn anh đã cứu mình. Cô hứa sẽ tuân thủ giao ước hợp đồng của hai người. Thẩm Quân Nghiêu nghe xong cảm thấy phẫn nộ một cách khó hiểu. Thì ra Hạ Mạt đối với mình chỉ là cảm kích không có tình yêu. Thấy Thẩm Quân Nghiêu từng bước ép sát Hạ Mạt, nhất thời cảm thấy bối rối không thôi. Sau khi đưa Hạ Mạt đến công ty, Tinh Quang hỏi Thẩm Quân Nghiêu có phải đã nói chuyện gì không nên nói với Hạ Mạt hay không, vì anh thấy tâm trạng của cô có vẻ khá buồn. Thẩm Quân Nghiêu tỏ ra không quan tâm, chỉ nghĩ là do vụ cháy tối qua. Tinh Quang bảo anh không nên thờ ơ như vậy, đây không phải việc một người bạn trai tiêu chuẩn nên làm. Thẩm Quân Nghiêu nói rõ mình và Hạ Mạt chỉ là người yêu trên hợp đồng, không hề có chút động lòng nào. Kết quả vừa dứt lời, Danica lại báo nhịp tim của anh có biến động bất thường. Danica hỏi anh có cần trợ giúp y tế hay không. Thẩm Quân Nghiêu có chút bối rối nói không cần. Sau khi về đến văn phòng, Thẩm Quân Nghiêu đột nhiên gặp ảo giác. Anh nhìn thấy cốc cà phê và vali đang nói chuyện với mình. Thẩm Quân Nghiêu vội vàng bảo Tần Tương mau đem những thứ này ra ngoài. Thẩm Quân Nghiêu sợ hãi vội vàng đến bệnh viện kiểm tra. Bác sĩ hỏi anh gặp ảo giác liên quan đến vấn đề gì. Anh đáp là một cô gái, chắc là liên quan đến lúc anh cứu cô ấy tối qua. Hóa ra lúc cứu Hạ Mạt, Thẩm Quân Nghiêu đã hô hấp nhân tạo cho cô. Bác sĩ liền nhận định chính vì nguyên nhân này nên mới gây ra phản ứng căng thẳng khiến anh xuất hiện ảo giác. Bên này ông nội Thẩm Quân Nghiêu biết tin về vụ cháy vội gọi cho cháu trai nhưng không ai nghe máy. Điều này khiến ông không khỏi cảm thấy lo lắng. Cuối cùng Thẩm Quân Nghiêu cũng nghe máy. Ông lập tức bảo anh dẫn Hạ Mạt về gặp mình. Sau khi nghe điện thoại, Thẩm Quân Nghiêu cho người tổ chức họp báo chính thức thừa nhận quan hệ yêu đương với Hạ Mạt. Lúc này phóng viên nhắc tới mối tình trước kia của anh khiến anh bất giác rơi vào trầm tư. Anh và bạn gái cũ đã bên nhau nửa năm nhưng vẫn chưa có nụ hôn nào. Ngay cả khi đối phương lấy ngày sinh nhật làm lý do muốn Thẩm Quân Nghiêu hôn mình thì anh cũng không thể hành động. Khi đó bác sĩ phân tích tình huống sợ hôn này có thể liên quan đến gia đình của anh. Trở lại hiện tại, Thẩm Quân Nghiêu mong phóng viên không nên nhắc lại chuyện cũ. Họ cũng không nên quấy rầy cuộc sống riêng tư của anh và Hạ Mạt. Nhận được tin này, ông nội vui ra mặt, xem ra ông sắp được bế chất rồi. Trong khi đó, Lâm Hành đến trạm C chụp ảnh hán phục. Sau khi hoàn thành công việc, Hạ Mạt liền cùng các đồng nghiệp xuống tầng dưới xem chụp ảnh. Trong lúc chụp ảnh, trợ lý vô tình làm rách áo của Lâm Hành. Người phụ trách nhờ mọi người giúp đỡ hỏi xem có ai biết dùng kim chỉ hay không. Đồng nghiệp nhớ ra Hạ Mạt học thiết kế hán phục, lập tức đẩy cô ra ngoài. Có thể tiếp xúc gần gũi với thần tượng khiến tim Hạ Mạt bất giác đập nhanh hơn. Trùng hợp lúc này Thẩm Quân Nghiêu và Tinh Quang cũng đến trạm C. Tinh Quang cảm nhận được nhịp tim của Hạ Mạt có vấn đề. Nhịp tim của cô hiện lên đến 140 nhịp mỗi phút. Vì vậy Tinh Quang đã hiểu lầm mà cho rằng Hạ Mạt đang gặp nguy hiểm. Thẩm Quân Nghiêu nhất thời cảm thấy lo lắng không thôi. Anh lập tức bảo Tinh Quang tìm vị trí của Hạ Mạt. Không kịp chờ thang máy, Thẩm Quân Nghiêu cấp tốc chạy xuống bằng cầu thang bộ. Ai mà có dè khi Thẩm Quân Nghiêu chạy đến phòng chụp ảnh lại thấy Hạ Mạt đang may quần áo cho Lâm Hành. Cảnh tượng này lập tức khiến anh cảm thấy ghen tuông. Đột nhiên Hạ Mạt không cẩn thận bị kim đâm vào tay. Hạ Mạt vội vàng giải thích đồ của Lâm Hành bị rách nên cô chỉ giúp khâu lại mà thôi. Tuy nhiên lời giải thích của cô cũng không khiến anh bớt giận. Thẩm Quân Nghiêu vẫn đau lòng hỏi Hạ Mạt đau không. Ngay khi Hạ Mạt lúng túng nói năng lộn xộn, Thẩm Quân Nghiêu đã cắt ngang. Hạ Mạt vội vàng giới thiệu đây chính là Lâm Hành. Ngay khi Thẩm Quân Nghiêu còn muốn tiếp tục tuyên bố chủ quyền quản lý lại đi vào. Nhìn thấy ánh mắt đầy sát khí của Thẩm Quân Nghiêu, cô ta không dám nói nửa lời, chỉ biết quay người rời đi. Ngay khi Hạ Mạt chuẩn bị trở về tiếp tục làm việc, Thẩm Quân Nghiêu gọi cô lại. Anh cầm lấy tay cô nhẹ nhàng thổi, sau đó cẩn thận băng bó cho cô. Hạ Mạt vừa trở lại vị trí làm việc đã bị quản lý gọi đến văn phòng. Cô ta lấy cớ Hạ Mạt không gửi video đến hộp thư của mình đúng giờ mà yêu cầu Hạ Mạt ký tên vào thông báo phê bình. Thật ra Hạ Mạt đã sớm hoàn thành công việc, chỉ là do tốc độ mạng của công ty quá chậm. Hơn nữa Hạ Mạt cũng đã gửi cho cô ta một bản sao trên WeChat. Dưới sự ép buộc của đối phương, Hạ Mạt dưng dưng ký tên vào thông báo phê bình. Nhưng ngay khi Hạ Mạt đỏ hoe mắt chạy đi lại bị Thẩm Quân Nghiêu gọi lại. Anh không phát hiện cô đang khóc nên lớn tiếng cảnh cáo. Cô phải tự nhắc nhở bản thân rằng mình là người có bạn trai, nhất cử nhất động của cô đều sẽ bị người ta theo dõi và phóng đại. Hạ Mạt ủy khuất nói xin lỗi anh. Lúc này Thẩm Quân Nghiêu mới phát hiện tâm trạng của cô không ổn, đang định quan tâm lại bị cô né tránh rồi bỏ chạy. Thẩm Quân Nghiêu nổi giận đùng đùng đi vào văn phòng của quản lý. Vừa lúc nhìn thấy Hạ Mạt ký thông báo phê bình, anh vốn định thay Hạ Mạt đòi lại công bằng nhưng cô ta lại nói đây là chuyện nội bộ của trạm C, anh không có quyền can thiệp. Tuy nhiên Thẩm Quân Nghiêu sao có thể để bạn gái của mình chịu ấm ức này. Hơn nữa một khi bị thông báo phê bình, Hạ Mạt rất khó để có được chỗ đứng trong công ty. Anh cảnh cáo cô ta đừng để cảm xúc cá nhân ảnh hưởng tới công việc. Lỗi của Hạ Mạt cũng không đến mức phải dùng thông báo phê bình. Thấy quản lý không quan tâm, Thẩm Quân Nghiêu trực tiếp bảo Tinh Quang tấn công toàn bộ hệ thống máy tính của trạm C. Ngay cả tín hiệu điện thoại cũng bị chặn. Lúc này quản lý bắt đầu hoảng hốt. Dưới áp lực của Thẩm Quân Nghiêu, cô ta không thể không cúi đầu. Mà cuộc trò chuyện của hai người đã bị Hạ Mạt ở bên ngoài nghe thấy hết. Thấy Thẩm Quân Nghiêu đi ra, cô cuống quýt chạy trốn. Buổi tối trở về nhà, Hạ Mạt vì muốn cảm ơn Thẩm Quân Nghiêu mà đã tự mình xuống bếp nấu ăn. Kết quả Thẩm Quân Nghiêu chỉ ăn một miếng đã dừng lại, hỏi có phải cô nhầm bột soda là bột năng hay không. Hạ Mạt không tin lắm, vội vàng gắp một miếng cho vào miệng. Cảm thấy quá xấu hổ, cô cầm đĩa lên muốn đổ đi, thế nhưng lại bị Thẩm Quân Nghiêu ngăn cản. Anh nói trông nó cũng rất đẹp mắt. Chẳng bao lâu toàn bộ món ăn đã hết sạch. Sau khi ăn xong trở về phòng, Hạ Mạt nhớ lại những khoảnh khắc với Thẩm Quân Nghiêu. Cô cũng nhìn lại hợp đồng tình nhân còn 81 ngày nên cảm thấy vô cùng vui vẻ.
Đối với hành vi của Thẩm Quân Nghiêu, Tinh Quang cảm thấy rất khó hiểu. Anh luôn nói mình không thích Hạ Mạt, nhưng món ăn cô nấu rõ ràng rất khó ăn, vậy mà anh lại ăn hết. Hành vi như con thiêu thân lao vào lửa này chỉ xảy ra trong tình yêu. Ngay khi Thẩm Quân Nghiêu chuẩn bị đi ngủ, đột nhiên có một tiếng la hét. Thẩm Quân Nghiêu vội vàng chạy tới, biết cô không dám ngủ một mình, anh liền ôm chăn gối đến ngủ bên dưới sàn nhà. Đêm nay Hạ Mạt ngủ vô cùng ngon. Theo thời gian trôi qua, từng ngày thời hạn hợp đồng của họ cũng dần dần giảm đi. Do bận rộn với công việc, họ không có thời gian để phát triển tình cảm. Vì vậy mà ông nội đứng ngồi không yên. Lại một lần nữa ông liên lạc với cháu trai muốn anh dẫn Hạ Mạt về ăn cơm. Vì thế Thẩm Quân Nghiêu đến trạm C tìm Hạ Mạt, nói ông nội muốn gặp cô. Hạ Mạt không biết ông muốn gặp mình làm gì. Tinh Quang nói theo dữ liệu phân tích, khi mối quan hệ nam nữ chuẩn bị sang giai đoạn tiếp theo thì sẽ dẫn nhau về ra mắt phụ huynh. Sau đó hai người liền tới trung tâm thương mại sang trọng. Hạ Mạt nhìn lại thấy tài khoản của mình không còn nhiều tiền, liền kéo Thẩm Quân Nghiêu tới một con phố bình thường hơn. Cô mua 2 phần đậu phụ thối mời anh nếm thử, nhưng nó nặng mùi quá, anh không ăn nổi. Ngay khi hai người đang đưa đẩy thì một giọt nước sốt đậu phụ thối nhỏ giọt xuống. Hai người bốn mắt nhìn nhau trong nháy mắt, ngơ ngác tại chỗ. Hạ Mạt phản ứng lại, vội vàng xin lỗi rồi đem 2 phần dồn vào một buồn bã ngồi ăn một mình. Thẩm Quân Nghiêu thấy cô ăn rất ngon miệng, lại muốn nếm thử một miếng. Anh cố nén mùi hôi thối ghê tởm ăn một miếng thật lớn. Hạ Mạt cẩn thận nhìn anh, chờ đợi phản ứng tiếp theo của anh. Thẩm Quân Nghiêu ngoài miệng nói không ngon nhưng cơ thể lại rất trung thực. Anh không ngừng ăn hết miếng này đến miếng khác. Hạ Mạt thấy vậy vội vàng bỏ miếng cuối cùng vào miệng. Thẩm Quân Nghiêu phát hiện Hạ Mạt dính đồ ăn trên miệng, dịu dàng lau sạch cho cô. Hai người bốn mắt nhìn nhau, xung quanh bỗng tràn ngập không khí ái muội. Thẩm Quân Nghiêu lấy kẹo cao su ra, lại phát hiện chỉ còn một cái. Anh vốn định cho Hạ Mạt ăn nhưng cô lại bẻ đôi mỗi người một nửa. Hai người ngọt ngào ăn kẹo cao su cùng nhau. Thẩm Quân Nghiêu muốn dẫn Hạ Mạt đi mua một chiếc váy nhưng cô lại đưa anh đến quầy hàng ven đường. Thẩm Quân Nghiêu biết đây là bữa tối trang trọng, mấy bộ đồ này rõ ràng không phù hợp. Vì thế anh trực tiếp đưa cô đến cửa hàng đồ hiệu. Rất nhanh Hạ Mạt đã thử xong một bộ. Thẩm Quân Nghiêu trực tiếp nhìn ngây người, kìm lòng không được nuốt nước miếng. Có điều anh nói vẫn thiếu một vài thứ. Hạ Mạt cho rằng anh nói mình ngực nhỏ. Theo bản năng cô siết chặt ngực mình. Không ngờ anh lại lấy một sợi dây chuyền trực tiếp đeo lên cho cô. Sau khi đeo xong, anh hài lòng thưởng thức vẻ đẹp của Hạ Mạt. Lúc trên xe, Hạ Mạt muốn chụp vài bức ảnh nhưng thấy mình chụp không được đẹp. Vì thế cô liền nhờ Thẩm Quân Nghiêu giúp đỡ. Hạ Mạt bày ra đủ loại tư thế hoạt bát đáng yêu khiến Thẩm Quân Nghiêu không khỏi dâng lên cảm giác khác thường. Anh lấy cớ điện thoại của cô mình dùng không quen, sau đó lấy điện thoại của mình ra không ngừng chụp lia lịa. Hạ Mạt nhìn bản thân xinh đẹp trong ảnh thì rất vui, khen anh chụp rất đẹp. Hai người cùng nhau đi vào trang viên nhà họ Thẩm. Bước vào ngôi nhà lộng lẫy thấy các vị lãnh đạo tụ tập, Hạ Mạt vô cùng kinh ngạc. Cô hỏi Thẩm Quân Nghiêu rằng đây là tiệc nhà mà anh nói hay sao? Người biết thì cho rằng là tiệc nhà họ Thẩm, người không biết còn tưởng là hội thảo của các ông trùm trong giới kinh doanh. Lúc này ông nội bước ra chào mọi người. Sau đó ông vui vẻ giới thiệu cháu dâu của mình với tất cả mọi người. Thấy các ông trùm kinh doanh chào hỏi mình, Hạ Mạt cảm thấy vô cùng căng thẳng. Thẩm Quân Nghiêu đi tới nắm lấy tay Hạ Mạt, bảo cô cứ yên tâm, có anh ở đây. Lời nói ấm áp của anh khiến tâm tình cô thả lỏng không ít. Sau bữa cơm, gia đình ông nội bảo Hạ Mạt cùng mình chơi cờ. Tuy nhiên Hạ Mạt chơi quá kém. Thẩm Quân Nghiêu không ngừng hướng dẫn bên cạnh nhưng cuối cùng cô vẫn thua. Thẩm Quân Nghiêu cảm thấy không phục. Ông nội bảo anh nếu không phục thì đánh một ván, nhưng nếu ông thắng thì đêm nay anh và Hạ Mạt phải ở lại đây. Thẩm Quân Nghiêu biết ông nội đang đào hố chờ mình, nhưng vì để không mất mặt anh chỉ đành phải ứng chiến. Kết quả ông nội mưu trí thâm sâu, với vài nước đi đã đánh bại Thẩm Quân Nghiêu. Lúc này anh mới phát hiện ông nội bình thường đều cố ý thua mình. Hạ Mạt thấy Thẩm Quân Nghiêu thua thì vô cùng vui vẻ mà quên đi hậu quả của việc thua. Sau đó Hạ Mạt đi theo Thẩm Quân Nghiêu và quản gia tới phòng ngủ. Vốn tưởng rằng mỗi người một phòng, kết quả quản gia thông báo chỉ có mỗi phòng này, các phòng khác đã dùng làm nhà kho. Thẩm Quân Nghiêu vốn định hỏi quản gia lấy chìa khóa để mình ở nhà kho, nhưng được cho biết chìa khóa ở chỗ ông nội. Chờ quản gia rời đi, hai người nhìn nhau cảm thấy rất ngượng ngùng. Thẩm Quân Nghiêu lấy cớ còn phải làm việc, ngay lập tức ngồi xuống bàn làm việc. Hạ Mạt nhàm chán lật album ảnh của Thẩm Quân Nghiêu thì nhìn thấy ảnh anh bị chó đuổi theo. Cô bất giác bật cười ra tiếng. Thẩm Quân Nghiêu sau khi phát hiện muốn cướp lại thì lại bị Hạ Mạt né tránh. Ngay lúc hai người giằng co, anh không cẩn thận ngã nhào vào người cô. Trong nháy mắt cả hai ngơ ngác tại chỗ. Nhìn đôi môi đỏ mọng mê người của Hạ Mạt, Thẩm Quân Nghiêu chậm rãi muốn hôn lên. Ai ngờ chỉ còn cách một tí xíu lại bị tiếng chuông điện thoại làm gián đoạn. Thì ra là Tinh Quang cảm ứng được nhịp tim của Hạ Mạt bất thường nên vội vàng gọi điện thoại hỏi thăm. Hạ Mạt chạy trốn vào phòng tắm. Cô nhanh chóng bật vòi nước nhưng cảnh tượng vừa rồi không ngừng hiện lên trong đầu cô. Mà trái tim Thẩm Quân Nghiêu cũng thật lâu không thể bình tĩnh. Trong đầu anh tràn đầy hình ảnh muốn hôn Hạ Mạt. Hạ Mạt vừa tắm xong chuẩn bị đi ra lại không may bị trượt chân. Chiếc váy của cô đã rơi vào bồn tắm. Thôi rồi Lượng ơi, Hạ Mạt đã không còn quần áo để mặc nữa. Cô đành phải mượn Thẩm Quân Nghiêu một cái áo sơ mi. Nhìn bộ dạng thẹn thùng của Hạ Mạt từ phòng tắm đi ra, Thẩm Quân Nghiêu không khỏi ngây dại. Anh bảo cô cứ đi ngủ trước đi, mình vẫn chưa xong việc. Ai ngờ Hạ Mạt vừa nằm xuống giường thì đột nhiên mất điện. Ngay khi Thẩm Quân Nghiêu chuẩn bị đi ra ngoài xem xét lại bị Hạ Mạt gọi lại. Từ nhỏ cô đã sợ bóng tối cho nên muốn anh ở lại với mình. Ngày hôm sau Thẩm Quân Nghiêu tỉnh lại phát hiện mình đang ngủ với Hạ Mạt. Thấy cô sắp tỉnh anh vội vàng giả vờ ngủ, mà Hạ Mạt tỉnh lại phát hiện mình nằm trong ngực Thẩm Quân Nghiêu, nhất thời kinh hãi ngồi dậy. Trong khi ăn sáng, ông nội vui vẻ múc canh cho Hạ Mạt. Hạ Mạt ngây thơ không biết chuyện tối qua đều là âm mưu của ông. Thẩm Quân Nghiêu biết rõ tính cách của ông nhưng cũng không thể làm gì được.
Hạ Mặt uống sữa bị dính ở miệng Thẩm Quân Nghiêu dịu dàng giúp cô lau sạch. Ông nội thấy vậy thì vô cùng vui vẻ. Trước khi Hạ Mặt đi, ông đưa cho cô một cái thẻ đen không giới hạn. Thế nhưng Hạ Mặt lại bảo Thẩm Quân Nghiêu trả lại cho ông nội. Bản thân cô cũng có tiền để chi tiêu. Buổi chiều Đường Đường tới tìm Hạ Mặt để nói chuyện về Thẩm Quân Nghiêu. Tối qua Tần Tương nói cho cô biết một tin, em trai của Thẩm Quân Nghiêu qua đời từ khi còn rất nhỏ. Sau khi ly hôn, bố anh ấy bỏ nhà đi, còn mẹ phải nhập viện một thời gian dài vì trầm cảm. Sau đó anh ấy cũng bị rối loạn tâm lý. Cảm xúc của Thẩm Quân Nghiêu lúc nào cũng trong trạng thái không an toàn. Thẩm Quân Nghiêu chia tay với bạn gái cũ cũng bởi vì ở bên nhau nửa năm mà không có hành động thân mật. Lời nói của Đường Đường khiến Hạ Mặt nhớ tới chuyện xảy ra tối qua của hai người. Cô không khỏi có chút hoang mang. Hạ Mặt liền hỏi nếu như Thẩm Quân Nghiêu có những hành động thân mật thì có nghĩa là gì? Biết được Thẩm Quân Nghiêu có thể thích mình, trong lòng Hạ Mặt nhất thời nổi lên gợn sóng. Nghĩ đến lần đầu tiên bọn họ nắm tay nhau đi dạo phố, lần đầu tiên Thẩm Quân Nghiêu vì cô mà ăn đậu phụ thối anh ghét nhất, Hạ Mặt bỗng cảm thấy vô cùng ngọt ngào. Bên này Thẩm Quân Nghiêu nhìn tấm thẻ đen trong tay mà liên tục phủ nhận bản thân có cảm tình với Hạ Mặt. Lúc này Tần Tương tiến vào báo cáo công việc. Trong lúc nói chuyện, Tần Tương vô tình nói ra việc anh đã ngủ với Đường Đường vì say rượu. Nghe xong Thẩm Quân Nghiêu rất lo lắng, anh rối rắm không biết có nên xin lỗi Hạ Mặt hay không. Nghĩ đi nghĩ lại, Thẩm Quân Nghiêu bỗng cảm thấy không đúng cho lắm. Đây là việc Tần Tương làm, có liên quan gì tới mình đâu chứ? Sao mình phải sợ Hạ Mặt sau khi biết sẽ giận chứ? Mình và cô ấy chẳng có quan hệ gì cả. Tinh Quang tuy là người máy nhưng lại rất tinh ý. Anh biết Thẩm Quân Nghiêu thích Hạ Mặt. Vì muốn đối phương nhận định rõ tình cảm của bản thân, Tinh Quang liền mua rất nhiều dụng cụ dọn dẹp nhà. Anh muốn hai người cùng nhau tổng vệ sinh nhà cửa giống các cặp đôi khác. Hạ Mặt cũng vì lời nói của Đường Đường mà muốn giúp Thẩm Quân Nghiêu thoát khỏi bóng ma thời thơ ấu. Vì vậy việc dọn dẹp cuối tuần giữa các cặp đôi bình thường bắt đầu. Hạ Mặt tinh nghịch vẽ một hình trái tim trên kính. Cảnh này vừa vặn bị Thẩm Quân Nghiêu nhìn thấy. Nhìn cô đáng yêu như vậy, khóe miệng của anh lộ ra nụ cười. Tuy nhiên đỏ tình thì đen bạc. Hạ Mặt đã chuẩn bị xong tài liệu thuyết trình nhưng không ngờ đến lúc thuyết trình lại không thể mở video. Ngay cả tập tin cô gửi cho quản lý cũng bị lỗi. Cuối cùng dẫn đến việc cuộc họp tuyên truyền bị hủy bỏ. Thẩm Quân Nghiêu biết được chuyện này liền lo lắng Hạ Mặt có thể bị mắng. Anh vội vã chạy tới trạm C tìm cô. Từ Tinh Quang anh biết được tâm trạng của Hạ Mặt đang sa sút hơn bao giờ hết. Huyết áp của cô hiện đang tăng mạnh. Thẩm Quân Nghiêu càng lúc càng lo lắng cho Hạ Mặt. Quả nhiên lúc này Hạ Mặt đang bị cấp trên không ngừng mắng mỏ. Quản lý còn lấy cớ muốn sa thải Hạ Mặt. Nhìn Hạ Mặt đáng thương, Thẩm Quân Nghiêu khí phách cảnh cáo quản lý, nếu việc này căng thẳng đến mức phải thôi việc thì cô cũng bắt đầu viết đơn thôi việc được rồi. Nói xong anh liền nắm tay Hạ Mặt trực tiếp rời đi. Hạ Mặt suy đoán rằng dữ liệu bị hỏng vì cô cũng gửi video cho quản lý nhưng đối phương nhận được mà không mở được. Tinh Quang nghĩ rằng tình huống này chỉ có một khả năng, chính là trong máy tính của Hạ Mặt có virus. Thẩm Quân Nghiêu liền bảo Hạ Mặt mang máy tính về nhà, nhưng ai ngờ bọn họ không những không khôi phục được dữ liệu, ngược lại còn làm liên lụy đến Danica. Chương trình của Danica đã bị virus tấn công. Nếu cố tình giữ lại video thì virus trong máy tính sẽ bị thả ra gây tê liệt mạng trên diện rộng. Vì vậy chỉ có thể xóa đoạn video đó đi. Thẩm Quân Nghiêu cảm thấy áy náy nhưng Hạ Mặt lại an ủi anh. Hạ Mặt đảm bảo trong vòng 24 giờ cô sẽ hoàn thành video quảng cáo cho sự kiện ra mắt người máy T5. Sau khi Hạ Mặt rời đi, Thẩm Quân Nghiêu và Tinh Quang phỏng đoán virus này là có người dùng thiết bị truyền tải cố ý cấy vào máy tính của Hạ Mặt. Rõ ràng trong trạm C có nội gián. Thẩm Quân Nghiêu nhất định phải tìm ra kẻ đó. Ai mà có dè, tất cả những việc này đều do quản lý làm ra. Sau khi nhận tiền của một người bí ẩn, quản lý cố ý phá hoại buổi họp báo của San. Lúc này Hạ Mặt bỗng nghĩ ra một ý tưởng. Thông qua một cuộc đối đầu giữa người hiện đại và người cổ đại để thể hiện sự thông minh của người máy T5 tạo điểm bùng nổ quảng cáo. Sau khi hoàn thành kịch bản video, Hạ Mặt lập tức liên lạc với Lâm Hành nhờ đối phương đóng vai người cổ đại. Lâm Hành vừa nghe liền đồng ý. Lâm Hành vốn định diễn với Hạ Mặt nhưng cô nghĩ đến Thẩm Quân Nghiêu sẽ ghen tuông, vì thế liền đổi nữ chính thành Đường Đường. Không ngờ fan của Lâm Hành đã đăng hình ảnh chụp chung của họ lên mạng. Vừa lúc bị Thẩm Quân Nghiêu nhìn thấy, anh vội vàng gọi điện thoại cho Hạ Mặt, lại phát hiện điện thoại của cô đã tắt máy. Tại thời điểm quan trọng của cuộc họp báo, Hạ Mặt lại chạy đi quay phim với thần tượng. Thẩm Quân Nghiêu nhất thời ghen tuông, anh và Tinh Quang vội vã chạy đến địa điểm quay phim. Nhưng lúc này Hạ Mặt đã rời đi, chỉ còn lại hai bà lao công vẫn đang bàn tán sôi nổi. Thẩm Quân Nghiêu nghe xong không muốn tìm Hạ Mặt nữa, tức giận xoay người rời đi. Nhưng về đến nhà, tâm tình anh thật lâu vẫn không thể bình tĩnh. Anh nằm trên giường lăn qua lộn lại suốt đêm không ngủ được. Trong đầu tràn đầy hình ảnh thân mật với Hạ Mặt. Mà Hạ Mặt thức cả đêm vừa chỉnh sửa xong đoạn video quay được, lại nhận được tin tức buổi ra mắt T5 đã bị hủy bỏ. Cô vội vàng ôm máy tính của mình chạy ra ngoài. Lúc này trời mưa to, ngay cả taxi cũng không gọi được. Hạ Mặt đành phải đội mưa chạy về nhà. Cô chất vấn Thẩm Quân Nghiêu vì sao lại hủy bỏ kế hoạch ra mắt sản phẩm mới. Anh hỏi ngược lại cách giải quyết của cô chính là đi tìm Lâm Hành đúng không? Lúc đó liệu họ sẽ quan tâm đến scandal của anh hay là quan tâm đến họp báo ra mắt sản phẩm mới đây? Lời nói của Thẩm Quân Nghiêu khiến Hạ Mặt cảm thấy tổn thương. Để chứng minh sự vô tội của mình, cô mở video trong máy tính ra. Lúc này Thẩm Quân Nghiêu mới biết nữ chính là Đường Đường. Anh nhận ra mình đã trách lầm Hạ Mặt, nhưng còn chưa kịp xin lỗi cô đã chạy lên lầu. Thấy Thẩm Quân Nghiêu không tin tưởng mình, Hạ Mặt thương tâm trốn trong phòng khóc lớn. Thẩm Quân Nghiêu áy náy chạy lên xin lỗi Hạ Mặt. Anh cũng báo tin buổi họp báo sẽ diễn ra bình thường, nhưng Hạ Mặt cũng không có nguôi giận. Cô căn bản không muốn để ý tới anh. Thẩm Quân Nghiêu lo lắng Hạ Mặt cả người ướt sũng sẽ bị cảm lạnh.
Anh trực tiếp bế cô vào phòng tắm, nhẹ nhàng giúp cô sấy khô tóc, sau đó lại giúp cô cởi giày cởi tất, giúp cô sấy khô chân. Tiếp theo Thẩm Quân Nghiêu lại ôm Hạ Mạt về phòng mình. Anh bảo cô hãy ngủ một giấc thật ngon. Nhìn đôi môi đỏ mọng mê người của Hạ Mạt, Thẩm Quân Nghiêu chậm rãi cúi xuống. Hạ Mạt phát hiện ý đồ của anh, thẹn thùng nhắm mắt lại. Cuối cùng hai người cũng trao nhau một nụ hôn, mà Hạ Mạt cũng đã gần như hết giận. Hôm sau Tinh Quang phát hiện Hạ Mạt bị sốt, vội vàng báo với Thẩm Quân Nghiêu. Nghe tin, Thẩm Quân Nghiêu vội gọi bác sĩ gia đình đến. Bác sĩ nói bệnh tình của Hạ Mạt muốn nhanh khỏi thì phải truyền dịch, nhưng Hạ Mạt từ nhỏ đã sợ tiêm. Ai bảo anh hiểu lầm cô, hại thành quả của cô suýt nữa công cốc. Thẩm Quân Nghiêu nói rằng sau này mình sẽ không như vậy nữa, nhưng Hạ Mạt lại nói ai thèm có sau này với anh, chờ hết hợp đồng thì cô sẽ chuyển đi. Hạ Mạt chỉ giận dỗi nói vậy nhưng Thẩm Quân Nghiêu lại coi là thật. Ngày hôm sau đi làm anh luôn mất tập trung, muốn nhắn tin hẹn Hạ Mạt ra ngoài ăn cơm nhưng lại không biết dùng lý do gì. Bên này nhờ sự thành công của buổi ra mắt, quản lý mời cả phòng đi ăn tối. Cô cũng bảo Hạ Mạt gọi cả Lâm Hành cùng đi, nhưng khi Hạ Mạt gọi điện thoại cho Lâm Hành lại ngoài ý muốn gọi nhầm đến số điện thoại của Thẩm Quân Nghiêu. Ai ngờ buổi tối Hạ Mạt cùng mọi người tụ tập, Thẩm Quân Nghiêu trùng hợp cũng ở phòng bên cạnh cùng khách hàng, vừa vặn có thể nghe được tiếng hoan hô của bọn họ. Lúc này quản lý lại bắt đầu tác oai tác quái, biết rõ Hạ Mạt hôm qua mới sốt không thể uống rượu, cô ta lại rót đầy một ly rượu trắng lớn. Quản lý nói cô muốn kính Hạ Mạt một ly. Đồng nghiệp ở một bên nhìn không nổi muốn uống thay Hạ Mạt nhưng bị quản lý từ chối. Ngay khi Hạ Mạt vừa định uống, Thẩm Quân Nghiêu đột nhiên xuất hiện thay cô uống hết ly rượu trắng kia. Uống xong Thẩm Quân Nghiêu liền đưa cho quản lý một cái USB rồi kéo Hạ Mạt rời đi. Vừa mới đi ra khỏi phòng, Thẩm Quân Nghiêu đã đẩy Hạ Mạt vào tường rồi nói với cô sự thật. Sở dĩ máy tính bị nhiễm virus đều là do quản lý làm. Nói xong anh chậm chậm áp sát cô. Hạ Mạt chờ mong nhắm mắt lại. Ai mà có ngờ anh đột nhiên ngã trên người cô. Cũng may Tinh Quang nhanh chóng chạy tới đỡ lấy Thẩm Quân Nghiêu. Để tác hợp cho đôi trai tài gái sắc, Tinh Quang đưa Thẩm Quân Nghiêu về phòng cho Hạ Mạt chăm sóc rồi lấy cớ rời đi. Thẩm Quân Nghiêu mơ màng mở mắt ra nhìn nhầm Hạ Mạt là Tinh Quang, liền muốn đứng dậy ra ngoài tìm cô. Không ngờ vừa nhổm dậy chưa được bao lâu lại ngã xuống. Hai người không cẩn thận lại hôn nhau một cái. Sau đó Thẩm Quân Nghiêu tỉnh táo một chút, liên tục nói cho Hạ Mạt biết mình đã tra được chứng cứ quản lý hãm hại cô. Hạ Mạt đáp mình biết rồi và muốn anh mau ngủ đi. Nhưng ngay khi cô muốn đứng dậy rời đi, Thẩm Quân Nghiêu lại nắm chặt tay cô không buông. Bất kể dùng sức thế nào Hạ Mạt cũng không thoát khỏi. Kết quả hai người cứ như vậy nằm ngủ với nhau một đêm. Hôm sau khi đang ăn sáng, Hạ Mạt đột nhiên nhận được tin nhắn của Lâm Hành. Bởi vì lần trước anh đã giúp đỡ cô nên lần này anh muốn cô cùng mình đi đến một nơi. Thẩm Quân Nghiêu tuy rằng rất không vui nhưng vì không muốn Hạ Mạt thất hứa nên vẫn đồng ý cho cô ra ngoài. Không ngờ Lâm Hành lại đưa Hạ Mạt đến khu vui chơi. Thẩm Quân Nghiêu lúc này đứng ngồi không yên, làm việc cũng không thể tập trung. Anh gọi Tinh Quang đến tìm hiểu vị trí của Hạ Mạt. Một cuộc chiến giành bạn gái sắp bắt đầu. Rất nhanh hai người đã đến khu vui chơi. Sau khi đi một vòng cuối cùng cũng nhìn thấy Hạ Mạt. Cô đang cùng Lâm Hành nô đùa rất vui vẻ. Nhìn thấy cảnh này Thẩm Quân Nghiêu tức giận đến nghiến răng nghiến lợi. Thế nhưng anh vẫn ngăn cản Tinh Quang đi qua đó, xem xét tình hình đã rồi tính sau. Kết quả Tinh Quang thông qua khẩu hình miệng phát hiện Lâm Hành đang tỏ tình Hạ Mạt. Đến lúc này thì anh không thể đứng yên được nữa. Thẩm Quân Nghiêu vội vàng chạy qua đó. Hạ Mạt nhận được lời tỏ tình thì rất bất ngờ. Ngay khi Hạ Mạt chuẩn bị từ chối thì Thẩm Quân Nghiêu hùng hổ đi đến bên cạnh cô tuyên bố chủ quyền. Thẩm Quân Nghiêu cảnh cáo Lâm Hành không được vượt quá giới hạn. Thấy tình hình căng thẳng, Hạ Mạt vội vàng hòa giải. Lúc này Tinh Quang cũng nói muốn đi chơi tàu lượn siêu tốc. Hạ Mạt muốn thoát khỏi chiến trường của hai người đàn ông, nhưng vì tranh giành tình cảm của một cô gái, hai người không ai chịu thua ai. Cả hai cùng nhau lên tàu lượn siêu tốc so sánh lòng can đảm. Tuy rằng Thẩm Quân Nghiêu chưa từng chơi trò chơi cảm giác mạnh như vậy nhưng vẫn rất kiêu ngạo, quyết không chịu thua. Kết quả sau khi chơi xong hai chân anh đều run rẩy, ngay cả đi bộ cũng phải vịn lan can. Đặc biệt là khi nhìn thấy hình ảnh chụp do nhân viên giới thiệu, hai người chỉ muốn độn thổ ngay tại chỗ. Sau đó bốn người đến chỗ chơi bắn súng. Hạ Mạt rất thích chơi nhưng cô thậm chí còn không bắn trúng được một phát. Vì thế Thẩm Quân Nghiêu trực tiếp cầm tay dạy cô. Lâm Hành nhìn hai người mập mờ đang muốn tiến lên lại bị Tinh Quang ngăn lại. Tinh Quang bảo Hạ Mạt và Thẩm Quân Nghiêu tiếp tục chơi, còn mình sẽ dạy Lâm Hành bắn súng. Lâm Hành muốn thoát ra nhưng sức mạnh của Tinh Quang quá lớn, hắn làm thế nào cũng không thoát khỏi. Sau đó cả bọn kéo nhau đến nhà hàng. Lâm Hành nhanh hơn một bước kéo ghế ra bảo Hạ Mạt ngồi xuống. Thấy vậy Tinh Quang liền vội vàng ngồi xuống để Thẩm Quân Nghiêu kéo ghế giúp Hạ Mạt. Lúc này có người cầm que kem đi qua. Hạ Mạt muốn ăn nên cùng Tinh Quang đi mua. Hạ Mạt tò mò tại sao Thẩm Quân Nghiêu lại xuất hiện ở chỗ này. Tinh Quang liền nói thẳng rằng anh ấy thích cô, lo lắng cô và Lâm Hành ở bên nhau nên mới căn cứ vào định vị tìm tới đây. Hạ Mạt giải thích mình cũng không thích Lâm Hành. Hơn nữa lần này đi theo Lâm Hành ra ngoài chỉ đơn thuần là vì muốn cảm ơn hắn. Khi bốn người chuẩn bị đi xem phim, Lâm Hành gọi Tinh Quang lại hỏi quan hệ của anh và Hạ Mạt là gì. Sau đó Tinh Quang hỏi ngược lại quan hệ giữa Lâm Hành và Hạ Mạt. Lâm Hành nói mình thích Hạ Mạt nhưng lại bị Tinh Quang vạch trần hắn đang giả vờ. Thế nhưng Tinh Quang cũng không để ý quá nhiều. Trong nhận thức của anh, con người vốn rất giỏi ngụy trang. Xem phim xong sắc trời đã tối, mấy người ai về nhà nấy. Đúng lúc này một cô bé câm điếc bị lạc mẹ đi đến. Thẩm Quân Nghiêu không hiểu cô bé muốn nói gì nhưng Hạ Mạt lại có thể giao tiếp trôi chảy. Điều này khiến anh nhận ra làm kinh doanh cũng nên có trách nhiệm với xã hội. Người máy thông minh T5 thực sự thuận tiện và thông minh, nhưng hầu hết các hoạt động đều phụ thuộc vào điều khiển âm thanh. Nếu chủ nhân không thể nói chuyện vậy người máy cũng trở nên vô dụng. Vì vậy anh quyết định tập trung vào nghiên cứu và phát triển người máy T6. Anh sẽ tập trung vào việc giải quyết tình trạng khó khăn của người khuyết tật.
Ngay cả khi lợi ích của công ty bị tổn hại, anh cũng kiên quyết với ý định của mình. Bên này, ông nội quyết định điều Hạ Mạt đến tập đoàn Stan làm việc để cô và Thẩm Quân Nghiêu có thể trao dồi tình cảm. Hạ Mạt nhận được thông báo thì vô cùng bất ngờ. Vốn tưởng đây là quyết định của Thẩm Quân Nghiêu nên cô liền chạy tới tìm anh chất vấn. Thế nhưng Thẩm Quân Nghiêu cũng không biết chuyện này. Anh tin rằng chuyện tốt này là do ông nội làm ra, mà Hạ Mạt chỉ muốn ở lại trạm C, bởi vì chỉ có vậy cô mới có thể đến gần hơn ước mơ cổ phong của mình. Thẩm Quân Nghiêu vì không muốn cô thất vọng hứa sẽ tìm cách đưa cô trở lại trạm C. Hạ Mạt tràn đầy chờ mong trở lại trạm C bàn giao công việc. Cô nói với các đồng nghiệp rằng mình sẽ trở lại. Khi chuẩn bị nói lời tạm biệt với quản lý, Hạ Mạt lại thấy cảnh sát đến đưa cô ta đi. Trước khi đi, quản lý nói lời xin lỗi với Hạ Mạt nhưng Hạ Mạt cũng không trách cô ta. Sau khi đến Stan, Hạ Mạt phát hiện các đồng nghiệp mới rất bất mãn đối với sự nhảy dù của mình. Thẩm Quân Nghiêu thấy trước mắt Hạ Mạt khó có thể khiến mọi người khâm phục, anh liền giao cho cô phụ trách team building sắp tới, hy vọng nhân cơ hội này Hạ Mạt có thể thay đổi cái nhìn của đồng nghiệp. Sau khi Hạ Mạt ra ngoài, Tần Tương cổ vũ Thẩm Quân Nghiêu phải biết nắm bắt cơ hội. Sau đó Thẩm Quân Nghiêu đến trước cửa phòng lưu trữ nhìn vào Hạ Mạt ở bên trong. Anh bắt đầu nói ra những lời tỏ tình với cửa kính, nhưng nói kiểu nào anh cũng cảm thấy không hài lòng. Ngay khi Thẩm Quân Nghiêu nghĩ ra lý do chuẩn bị tập lại một lần nữa thì Hạ Mạt lại mở cửa đi ra. Cô rất ngạc nhiên khi thấy anh lại đứng ở cửa. Thẩm Quân Nghiêu liền lấy cớ mình đang tập phát biểu cho buổi họp báo. Hạ Mạt nghe xong cũng không nghi ngờ gì mà chuẩn bị rời đi. Ai mà có ngờ Thẩm Quân Nghiêu lại kéo Hạ Mạt lại chuẩn bị nói lời tỏ tình. Rõ ràng anh đã nghĩ rất kỹ những điều muốn nói nhưng lúc này lại căng thẳng đến quên lời. Thẩm Quân Nghiêu vốn định nói cả đời này anh muốn ở bên Hạ Mạt. Anh không thể chấp nhận được kiểu tình cảm nói chia tay là chia tay, nhưng lại bị Hạ Mạt lầm tưởng rằng sau khi bọn họ ở bên nhau chia tay hay không cũng không quan trọng. Vì vậy Hạ Mạt liền từ chối thẳng thừng. Thẩm Quân Nghiêu nghe xong nghĩ rằng Hạ Mạt đã từ chối mình nên liền quay người về nhà, nhưng tâm trạng mãi vẫn không thể bình tĩnh được. Lúc này bố mẹ Hạ Mạt tìm tới cửa. Hai người nhìn thấy Thẩm Quân Nghiêu lập tức chất vấn quan hệ của anh với con gái mình. Thẩm Quân Nghiêu không dám nói hai người là người yêu trên hợp đồng, chỉ có thể nói mình là người thuê nhà. Khi trước Hạ Mạt vì không muốn bố mẹ lo lắng nên mới nói dối rằng người thuê nhà đã chuyển ra ngoài. Thế nhưng bố mẹ Hạ Mạt vẫn nghĩ rằng con gái đang sống một mình. Thẩm Quân Nghiêu đành gọi điện cho Hạ Mạt để xác nhận sự thật. Sau khi bắt máy, Hạ Mạt hoảng hốt nói Thẩm Quân Nghiêu là bạn của mình. Bố mẹ vẫn tiếp tục truy hỏi xem rốt cuộc hai người là bạn bè kiểu nào. Hạ Mạt không biết nên trả lời như thế nào, đành phải lấy lý do công việc bận rộn vội vàng cúp điện thoại. Không thể hỏi được từ con gái, mẹ Hạ liền chuyển sang Thẩm Quân Nghiêu. Anh không thể đối phó được, chỉ có thể trốn vào phòng nhắn tin bảo Hạ Mạt nhanh chóng trở về. Nhưng hôm nay là ngày đầu tiên cô đi làm ở công ty mới, nếu xin nghỉ thì không hay cho lắm. Thế là Thẩm Quân Nghiêu liền gọi điện thoại nhờ Tần Tương lấy lý do đi nghiên cứu thị trường đưa Hạ Mạt rời khỏi công ty. Chỉ chốc lát sau, mẹ Hạ đã chuẩn bị xong bữa trưa. Ngay khi Thẩm Quân Nghiêu cảm thấy lo lắng bất an, Hạ Mạt cuối cùng cũng trở về. Mẹ Hạ vội vàng kéo cô sang một bên hỏi thăm. Bà tiếp tục truy hỏi mối quan hệ giữa hai người. Hạ Mạt không dám nói Thẩm Quân Nghiêu là bạn trai hợp đồng của mình. Cô nghĩ chỉ cần giấu chuyện này vài ngày, chờ tới ngày bố mẹ về quê thì cô lại được bình yên vô sự. Vì thế Hạ Mạt nói dối rằng Thẩm Quân Nghiêu là bạn trai của Đường Đường. Hạ Mạt còn nói bây giờ mình và Đường Đường sống với nhau nên bạn trai Đường Đường mới đến chơi. Mẹ Hạ nghe xong cũng tin tưởng, không hỏi nhiều nữa. Sau đó Hạ Mạt vội vàng gọi điện thoại nhờ Đường Đường đến cấp cứu. Nhưng Hạ Mạt tuyệt đối không ngờ Đường Đường lại không muốn nói trước với Tần Tương rằng mình đến giả làm bạn gái của Thẩm Quân Nghiêu. Hết cách, Đường Đường đành phải để Tần Tương đưa mình đến tận cửa nhà. Mẹ Hạ nhìn thấy Tần Tương liền hỏi thân phận của anh. Nghe vậy Hạ Mạt vội vàng nói Tần Tương là đồng nghiệp của mình. Biết là đồng nghiệp của con gái, mẹ Hạ nhiệt tình kéo Tần Tương vào ăn cơm cùng. Hạ Mạt và Đường Đường run sợ vội vàng trốn sang một bên thương lượng đối sách. Cuối cùng Đường Đường quyết định thú nhận với Tần Tương. Ai mà có ngờ Tần Tương lại để quên điện thoại trên xe. Đến bữa cơm, Tần Tương hồn nhiên ngây thơ kéo ghế cho bạn gái nhưng cô lại chạy đến ngồi bên cạnh Thẩm Quân Nghiêu. Một bữa ăn lúng túng đến nghẹt thở cứ như thế bắt đầu. Suốt bữa ăn mẹ Hạ không ngừng khen Đường Đường khéo chọn rồi bảo Hạ Mạt phải học tập bạn thân. Tần Tương nghe vậy thì cười tít cả mắt. Ngờ đâu ngay sau đó mẹ Hạ lại chúc Đường Đường và Thẩm Quân Nghiêu trăm năm hạnh phúc. Nghe đến đây Tần Tương tắt ngấm nụ cười. Không khí bữa ăn lúc này vô cùng căng thẳng. Sau khi kết thúc bữa ăn đau khổ, Tần Tương lững thững bước ra xe. Lúc này Tần Tương phát hiện kính chắn gió đã biến mất. Cú đánh kép khiến anh vô cùng đau đớn. Tại sao cả thế giới đều chống lại tôi vậy? Tinh Quang thấy Thẩm Quân Nghiêu chán nản vì bị từ chối liền phân tích cho anh nghe. Sau khi xem video Thẩm Quân Nghiêu tỏ tình Hạ Mạt, Tinh Quang phát hiện một số vấn đề. Do Thẩm Quân Nghiêu trình bày không rõ ràng nên Hạ Mạt mới hiểu nhầm. Hạ Mạt muốn nói cô không thể chấp nhận cái kiểu muốn chia tay là chia tay chứ không phải không thể chấp nhận anh. Thẩm Quân Nghiêu nhất thời vui mừng khôn xiết, ngay lập tức quyết định ngày mai sẽ tổ chức team building. Hôm sau Đường Đường theo Hạ Mạt đến địa điểm tổ chức team building nhưng lại không thấy Tần Tương đâu. Cô liền cho rằng đối phương cố ý phớt lờ mình, lập tức cho anh vào danh sách đen. Mãi tới lúc này Tần Tương mới đổi được điện thoại để đăng nhập WeChat. Mở điện thoại lên thì thấy Đường Đường nhắn tin cho mình. Sau khi biết sự thật, Tần Tương vô cùng hối hận. Tần Tương vội chạy về công ty thì biết tin mọi người đã đi team building. Nghe xong anh gấp gáp chạy tới địa điểm tổ chức. Lúc tới nơi thì mọi người đang chuẩn bị chơi đá bóng. Đường Đường không muốn chạy liền đứng canh giữ trước khung thành. Tần Tương cũng đứng ở bên cạnh cô không ngừng giải thích tình hình hôm qua. Đúng lúc này quả bóng bỗng từ đâu bay tới. Vì bảo vệ người mình yêu, Tần Tương liều mình lấy thân đỡ bóng. Bóng đập vào mặt Tần Tương, nhân cơ hội lan ra giả vờ ngất xỉu diễn khổ nhục kế để Đường Đường hết giận. Sau khi về phòng, Tần Tương cho Thẩm Quân Nghiêu xem bí kíp tán gái của mình.
Dăm ba cái trò thả thính Tần Tương đều học ở đây. Nghe vậy Thẩm Quân Nghiêu liền lấy một bản sao về học hỏi. Thẩm Quân Nghiêu quyết định làm theo điều thứ 99 chủ động tỏ tình Hạ Mạt. Ai mà có ngờ Thẩm Quân Nghiêu đang định tỏ tình vừa quay đầu lại thì thấy bạn gái cũ đứng cách đó không xa. Cô nàng không ngừng vẫy tay ra hiệu cho Thẩm Quân Nghiêu. Thế nhưng những gì Thẩm Quân Nghiêu lo lắng là bạn gái cũ sẽ phá hỏng chuyện tốt. Nghĩ đến đây Thẩm Quân Nghiêu liền bảo Hạ Mạt về khách sạn trước. Hạ Mạt biết Thẩm Quân Nghiêu muốn tỏ tình mình nhưng không hiểu sao anh lại đột nhiên thay đổi thái độ như vậy. Bên này Thẩm Quân Nghiêu vừa về phòng đã ngồi nghiên cứu bí kíp tán gái của Tần Tương. Tinh Quang nhắc nhở anh không nên vì sự xuất hiện của người yêu cũ mà gây ra những hiểu lầm không cần thiết với Hạ Mạt. Thẩm Quân Nghiêu lập tức chạy tới cảnh cáo người yêu cũ rồi quay người rời đi. Bên này vì muốn nhường phòng cho Đường Đường và Tần Tương mà Hạ Mạt đành lấy cớ đi tìm Thẩm Quân Nghiêu. Thế nhưng đứng trước cửa phòng anh cô lại không đủ dũng khí gõ cửa. Đúng lúc này Thẩm Quân Nghiêu cũng về tới phòng lập tức kéo cô vào bên trong. Vì lo lắng Hạ Mạt sẽ nhìn thấy bí kíp tán gái trong máy tính, Thẩm Quân Nghiêu vội vàng tắt máy. Đã vậy anh còn tìm cho mình một lý do vớ va vớ vẩn. Mà tư thế của hai người lúc này vô cùng mập mờ. Hạ Mạt nhất thời đỏ mặt không thôi. Nhân cơ hội nghìn năm có một này Thẩm Quân Nghiêu liền tỏ tình Hạ Mạt. Nghe xong Hạ Mạt kích động đến mức nói năng lộn xộn. Thẩm Quân Nghiêu vì sợ Hạ Mạt từ chối mà dặn cô hãy cứ suy nghĩ cho kỹ trước khi trả lời. Chuyện quan trọng như vậy không nhất thiết phải trả lời luôn. Sau đó vì thấy Hạ Mạt quá nhàm chán, Thẩm Quân Nghiêu liền rủ cô chơi game. Ai mà có dè Hạ Mạt lại vô cùng ảo não với trình độ gà mờ của mình. Thấy vậy Thẩm Quân Nghiêu liền cầm tay chỉ việc dạy cô chơi game chuyên nghiệp. Hai người bốn mắt nhìn nhau đều thấy được tình yêu nồng đậm trong mắt đối phương. Cứ như vậy cả hai ôm nhau ngủ thiếp đi. Ngày hôm sau mọi người tập trung chơi bời. Hai người gộp thành một nhóm tìm kiếm thẻ in logo Stan trong rừng. Ai tìm được nhiều nhất sẽ chiến thắng. Thẩm Quân Nghiêu và Hạ Mạt cùng một nhóm. Hạ Mạt phát hiện trên cây cách đó không xa treo một tấm thẻ. Cô hưng phấn nhờ Thẩm Quân Nghiêu cầm điện thoại hộ mình rồi đi qua đó lấy. Sau khi lấy thẻ quay trở về, Hạ Mạt mới biết lúc nãy Lâm Hành có gọi điện thoại tới. Hạ Mạt nói Lâm Hành chắc chắn có việc mới tìm cô. Hơn nữa hai người chỉ là bạn bè. Thẩm Quân Nghiêu thắc mắc bạn bè kiểu gì mà lại tỏ tình nhau như vậy. Nhưng Hạ Mạt vẫn cảm thấy hành động của Thẩm Quân Nghiêu là thiếu tôn trọng mình. Hạ Mạt tức giận quay người rời đi. Ai mà có ngờ đúng lúc này bạn gái cũ của Thẩm Quân Nghiêu bỗng tới tìm Hạ Mạt. Cô ta cho rằng Hạ Mạt và Thẩm Quân Nghiêu không môn đăng hậu đối. Sau đó cô nàng giả vờ tốt bụng nhắc nhở Hạ Mạt rằng tình yêu của hai người không thể bền vững. Thế nhưng Hạ Mạt vừa nghe đã biết cô đang lập kế ly gián cho nên đã bỏ ngoài tai những gì cô ta nói. Thấy trò kích tướng này không thành công, bạn gái cũ của Thẩm Quân Nghiêu đành mang theo vẻ mặt xám xịt rời đi. Bên này Thẩm Quân Nghiêu biết Hạ Mạt đang giận liền chạy theo cô xin lỗi. Lúc này Thẩm Quân Nghiêu lại nói ra những lời nói sâu trong lòng mình. Nghe Thẩm Quân Nghiêu nói như vậy Hạ Mạt vô cùng cảm động. Cô cũng không muốn bỏ lỡ một người đàn ông tốt như vậy. Anh đã tiến 99 bước về phía em, vậy một bước còn lại để em nhé. Nói xong Hạ Mạt liền ôm lấy Thẩm Quân Nghiêu rồi trao cho anh một nụ hôn ngọt ngào. Sau khi team building trở về, Hạ Mạt cố ý mua vé du lịch 7 ngày cho bố mẹ để có không gian riêng bên người yêu. Trong lúc thu xếp hành lý, mẹ Hạ nhớ ra bản thân đi biển mà không có đồ bơi. Vậy nên bà liền kêu chồng sang phòng con gái tìm đồ bơi cho mình. Bố Hạ vừa bước vào thang máy đã nhận ra đây là đồ điện thông minh thuộc dòng T năm xưa thầy giáo ông từng nghiên cứu. Vì tò mò ông quyết định tắt cảnh báo rồi đi xuống tầng B4. Lúc này ông đã đoán được mối quan hệ giữa Thẩm Quân Nghiêu và thầy giáo của mình. Sau đó bố Hạ liền đến thăm thầy giáo, cũng chính là ông nội của Thẩm Quân Nghiêu. Hóa ra năm xưa bố Hạ từng là nhà nghiên cứu chính của tập đoàn Cửu Vũ. Bởi vì ý tưởng bất đồng nên ông quyết định nghỉ việc. Tới tận lúc này ông nội vẫn muốn bố Hạ quay trở về công ty nhưng bố Hạ từ chối. Sau khi bố mẹ đi du lịch, Hạ Mạt và Thẩm Quân Nghiêu bắt đầu phát cơm chóa không cần kiêng dè. Đúng lúc này Hạ Mạt nhận được điện thoại của triển lãm của Phong Vạn Lý Tinh Hà. Bọn họ muốn biết Hạ Mạt có đồng ý mang hán phục của mình đến tham dự triển lãm hay không. Nghe xong Hạ Mạt lập tức đồng ý trong sự sung sướng. Hạ Mạt nhanh chóng về phòng hoàn thiện bộ hán phục của mình. Bộ hán phục là tâm huyết suốt 4 năm của cô. Từng đường kim mũi chỉ đều do tự tay Hạ Mạt thêu thùa. Biết đây là ước mơ của Hạ Mạt, Thẩm Quân Nghiêu hứa sẽ giúp cô hoàn thành bộ hán phục này. Chỉ cần là việc cô thích anh đều làm cùng cô. Nói xong Thẩm Quân Nghiêu liền nhẹ nhàng hôn Hạ Mạt một cái. Tiếng chuông điện thoại đột nhiên vang lên không đúng lúc. Thì ra là Lâm Hành muốn mặc hán phục do Hạ Mạt thiết kế tham gia triển lãm của Phong. Đối với chuyện này Hạ Mạt đương nhiên là chờ mong vạn phần, thế nhưng cô lại sợ Thẩm Quân Nghiêu lên cơn ghen. Quả thật Thẩm Quân Nghiêu có chút ghen nhưng anh không muốn Hạ Mạt buồn. Chính vì vậy anh vẫn rất rộng lượng để cô đồng ý. Tuy nhiên cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng. Lâm Hành lại tìm tới cửa khiêu khích Thẩm Quân Nghiêu. Lâm Hành nói thẳng rằng mình muốn theo đuổi Hạ Mạt. Lâm Hành còn hỏi Thẩm Quân Nghiêu rằng mỗi ngày nhìn Hạ Mạt làm hán phục cho mình có phải rất bất mãn hay không. Đối mặt với sự khiêu khích của Lâm Hành, Thẩm Quân Nghiêu khinh thường xoay người rời đi. Rất nhanh đã đến ngày triển lãm hán phục. Hạ Mạt đến trung tâm triển lãm từ sớm. Lâm Hành mặc hán phục do Hạ Mạt thiết kế nhất thời trở thành người đẹp nhất trong triển lãm. Lâm Hành cũng nhân cơ hội phát biểu gọi Hạ Mạt lên sân khấu chuẩn bị tỏ tình với cô thêm một lần nữa. Bên này mặc dù đồng ý cho Hạ Mạt tham dự triển lãm hán phục nhưng tâm trí của Thẩm Quân Nghiêu vẫn không thể bình tĩnh được. Thấy vậy Tinh Quang liền đề nghị hai người hãy cùng nhau đi tìm Hạ Mạt. Thẩm Quân Nghiêu vịt ngỏm củ tỏi cứng miệng nói mình không quan tâm rồi đi chơi bia. Thế nhưng Thẩm Quân Nghiêu cứ đánh phát nào là trực phát đó. Biết khúc mắc trong lòng Thẩm Quân Nghiêu, Tinh Quang liền nhắc nhở, trong triển lãm lần này Lâm Hành nhất định sẽ tỏ tình với Hạ Mạt. Nghe đến đây Thẩm Quân Nghiêu không thể bình tĩnh được nữa, anh liền cùng Tinh Quang dùng kính công nghệ cao nhanh chóng làm ra một bộ hán phục. Khi Lâm Hành đang định tỏ tình với Hạ Mạt, hai người đã kịp thời xuất hiện phá hỏng chuyện tốt. Thấy Thẩm Quân Nghiêu không tin mình, Hạ Mạt rất bực cái mình.
Thẩm Quân Nghiêu biết mình đã sai vội vàng chạy đi xin lỗi Hạ Mạt. Đã vậy anh còn tình nguyện cùng cô tham gia cuộc thi trang điểm. Tuy rằng Thẩm Quân Nghiêu chưa từng trang điểm nhưng nhờ có kính công nghệ cao mà anh đã giúp Hạ Mạt giành giải nhất. Hạ Mạt nhận được giải thưởng là một bộ hán phục tiên vân giam hạc. Hạ Mạt vô cùng cảm động liền tặng cho Thẩm Quân Nghiêu một nụ hôn. Nhưng ngay khi hai người đang hôn nhau đắm đuối con cá chuối, bố mẹ Hạ Mạt đã đi du lịch về vừa vặn bắt gặp cảnh này. Mẹ Hạ vô cùng tức giận lập tức mắng cho con gái một trận. Bởi vì khúc mắc năm xưa giữa bố Hạ và ông nội mà mẹ Hạ vẫn rất oán hận, cho nên bà rất phản đối chuyện con gái ở bên Thẩm Quân Nghiêu, thậm chí còn yêu cầu cô phải về quê với mình ngay bây giờ. Đối mặt với sự cứng rắn của mẹ, Hạ Mạt im lặng phản kháng. Mẹ Hạ tức giận đoạn tuyệt quan hệ với cô rồi kéo chồng về quê. Thẩm Quân Nghiêu rất đau đầu. Anh biết bây giờ cách duy nhất để khiến Hạ Mạt hạnh phúc đó là có được sự chấp thuận của bố mẹ. Vì thế Thẩm Quân Nghiêu liền cùng Hạ Mạt về quê, quyết tâm gây ấn tượng với bố mẹ vợ. Trong khoảng thời gian này tuy rằng mẹ Hạ luôn nói những lời khó nghe nhưng Thẩm Quân Nghiêu vẫn khiêm tốn lễ độ. Hơn nữa còn có Hạ Mạt và bố ở bên cạnh nói giúp nên mẹ Hạ cũng từ từ nguôi giận. Hôm đó cả nhà Hạ Mạt cùng nhau ra biển cào ngao sò. Thẩm Quân Nghiêu bỏ qua chuyện bản thân là tổng tài mang theo xẻng đến giúp đỡ. Hai người vừa chơi đùa vừa đào được 2 thùng lớn khiến mẹ Hạ phải nhìn Thẩm Quân Nghiêu bằng con mắt khác. Không ngờ Thẩm Quân Nghiêu vừa giỏi kiếm tiền vừa biết làm việc chân tay như vậy. Thẩm Quân Nghiêu cũng thành công nhận được sự chấp thuận của bố mẹ. Sau khi ăn cắp được bản hợp đồng tình yêu của Thẩm Quân Nghiêu và Hạ Mạt, Lâm Hành gọi Hạ Mạt tới một căn nhà hoang uy hiếp cô. Lúc này Tinh Quang vẫn đang sạc pin nên không nhận được sự hoảng hốt của Hạ Mạt. Thật ra Lâm Hành cũng không thích Hạ Mạt, hắn chỉ muốn lợi dụng cô để trả thù Thẩm Quân Nghiêu. Hóa ra Lâm Hành chính là em trai Thẩm Tinh Nhiên của Thẩm Quân Nghiêu. Đây chính là nơi đã xảy ra vụ hỏa hoạn năm xưa. Năm đó Thẩm Quân Nghiêu không cẩn thận châm lửa nhưng lại vì sợ hãi mà thấy chất không cứu. Lâm Hành vất vả lắm mới thoát khỏi đám cháy, lại phát hiện nhà họ Thẩm căn bản chưa từng tìm mình. Lâm Hành cho rằng những gì Thẩm Quân Nghiêu đang có đều thuộc về hắn, vậy nên hắn nhất định phải lấy lại từng thứ một. Lâm Hành muốn Thẩm Quân Nghiêu bị giày vò đến tột cùng, nhất định phải để Thẩm Quân Nghiêu nhìn thấy Hạ Mạt rơi từ trên cao xuống. Sau khi nhận được thông báo, Thẩm Quân Nghiêu vội vàng chạy tới nơi, thấy Hạ Mạt bị treo lơ lửng trên cao, Thẩm Quân Nghiêu vô cùng hoảng sợ. Anh lập tức xông lên dạy cho Lâm Hành biết thế nào là lễ hội. Thế nhưng vì muốn nhanh chóng cứu Hạ Mạt mà anh không muốn dây dưa với hắn quá lâu. Thẩm Quân Nghiêu vội vàng chạy tới cởi nút thắt dây thừng giải cứu Hạ Mạt. Đúng lúc này Thẩm Quân Nghiêu bị Lâm Hành đẩy ngã sõng xoài dưới đất. Dây thừng bị cởi, Hạ Mạt cứ như vậy rơi thẳng xuống. May mà Tinh Quang kịp thời xuất hiện cứu Hạ Mạt một mạng. Sau đó Tinh Quang nhanh như chớp chạy tới bên Lâm Hành, dễ dàng chế ngự đối phương. Hạ Mạt thấy vậy vội vàng nói ra chuyện Lâm Hành chính là em trai của Thẩm Quân Nghiêu. Nhân cơ hội này Lâm Hành lại tranh thủ đánh lén một lần nữa. Tiếp đó Lâm Hành lại muốn ra tay xử lý Thẩm Quân Nghiêu nhưng đã bị anh đánh tơi bời. Hết cách, Lâm Hành chỉ có thể chạy trốn. Thẩm Quân Nghiêu cũng đuổi theo phía sau. Không bao lâu sau hai người đã chạy tới sân thượng. Thẩm Quân Nghiêu muốn biết Lâm Hành rốt cuộc có phải là em trai Tinh Nhiên của mình hay không. Lâm Hành phẫn nộ quát anh im miệng, anh không xứng đáng được gọi cái tên đó. Lúc trước nếu không phải anh thấy chất không cứu, khuôn mặt của hắn sẽ không bị lửa thiêu biến dạng, hắn cũng sẽ không phải một mình vất vả lăn lộn ở Trấn Hải. Nghe đến đây Thẩm Quân Nghiêu rất muốn bù đắp cho em trai. Anh cũng nói cho Lâm Hành biết vì chuyện năm đó mà mẹ bị trầm cảm đến giờ vẫn phải nằm viện. Bố cũng ly hôn với mẹ rồi bỏ đi. Cả nhà sớm đã thay đổi vì sự mất mát của hắn. Thế nhưng Lâm Hành vẫn không tin, cho rằng Thẩm Quân Nghiêu đang lừa mình. Lâm Hành từng bước lùi về phía sau, muốn Thẩm Quân Nghiêu cả đời sống trong áy náy. Nói xong Lâm Hành liền muốn nhảy xuống bên dưới. Cũng may Thẩm Quân Nghiêu đã kịp thời bắt lấy tay hắn. Anh không muốn mất đi em trai một lần nữa. Sau khi được cứu, Lâm Hành chọn cách hòa giải với Thẩm Quân Nghiêu. Thế nhưng Lâm Hành không muốn trở về nhà họ Thẩm bởi vì hắn đã làm quá nhiều điều sai trái. Thẩm Quân Nghiêu cũng không cưỡng cầu, tất cả đều do đối phương quyết định. Cánh cửa nhà họ Thẩm vẫn luôn mở rộng chào đón hắn. Hôm sau Hạ Mạt đột nhiên nhận được điện thoại của Đường Đường nói rằng Tần Tương đi hẹn hò với người phụ nữ khác. Đường Đường muốn Hạ Mạt cùng mình đi bắt gian, nhưng khi đến nơi Hạ Mạt lại thấy nơi này rất quen thuộc. Đây không phải địa điểm tổ chức team building lần trước hay sao? Sau đó Đường Đường lấy cớ mình đi giày cao gót không tiện đánh nhau, nhờ Hạ Mạt vào trước trông chừng. Hạ Mạt một mình chạy loang quăng trong khu nghỉ mát. Đột nhiên ánh đèn trên mặt đất bật sáng khiến cô cảm thấy bối rối xen lẫn một chút thú vị. Hạ Mạt không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Đúng lúc này Thẩm Quân Nghiêu xuất hiện gọi tên Hạ Mạt. Sau đó anh chậm rãi đi đến bên cạnh cô. Cả hai nhìn lại con đường hai người đã đi qua. Từ lúc mới quen biết hai người không ngừng chống đối lẫn nhau cho đến sau này không màng tất cả chạy đến bên nhau. Thẩm Quân Nghiêu nghĩ đây chính là tình yêu hoàn mỹ nhất, là kết quả mà Thẩm Quân Nghiêu anh dùng hết may mắn cả đời để đổi lấy. Lúc này một chiếc flycam mang đến một cái dế đội đầu. Thẩm Quân Nghiêu dịu dàng giúp Hạ Mạt đeo lên. Anh biết cô hy vọng có người thân bạn bè ở bên cạnh để cùng chia sẻ niềm vui cho nên đã gọi họ đến đây. Nhìn thấy cảnh tượng này Hạ Mạt vô cùng cảm động. Trước sự chứng kiến của bạn bè và gia đình, Thẩm Quân Nghiêu nói lời thề tình yêu với Hạ Mạt. Theo đó chiếc nhẫn chậm rãi đeo lên tay Hạ Mạt. Con đường tình yêu của hai người cuối cùng cũng có một cái kết đẹp. Lâm Hành đứng từ xa nhìn cảnh này cũng cảm thấy vui thay cho anh trai. Hôm sau Thẩm Quân Nghiêu đưa Lâm Hành về gặp ông nội và mẹ. Nhìn thấy cháu trai hơn 10 năm không gặp, ông nội vô cùng kích động, nhưng ông vẫn bắt Lâm Hành phải quỳ xuống. Cái quỳ này cho Lâm Hành biết bao nhiêu năm qua những việc hắn nghĩ sai làm sai đều phải học cách tự mình gánh vác. Cái quỳ này cũng là để hắn nhận tổ quy tông. Bắt đầu từ hôm nay hắn chính là Thẩm Tinh Nhiên. Toàn bộ nhà họ Thẩm đều là hậu thuẫn của hắn. Cả nhà đoàn tụ vô cùng cảm động, cùng nhau hạnh phúc ngồi vào bàn ăn. Hôm sau Lâm Hành chủ động ra tự thú chịu trách nhiệm về những lỗi lầm mà mình đã gây ra.
Video đến đây là hết rồi, nếu thấy hay hãy cho mình xin một like, một subscribe để mình có động lực làm được những video hay hơn nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà yêu. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.